Chào mừng các bạn và các anh chị đã quay trở lại với chuỗi video Máu Máy Rượu Gan chia sẻ toàn bộ kinh nghiệm, kỹ năng, kiến thức và các công trình nghiên cứu thì sẽ ứng dụng thị trường Forex. Hôm nay sẽ chia sẻ cho bạn một kỹ năng quan trọng giúp chúng ta có thể dự đoán được hướng đi của giá và các kịch bản mà thị trường có thể xảy ra. Kinh nghiệm này giúp cho bạn biết được đám đông sẽ vào lệnh vì điều gì. Hãy nhớ mục đích của đám đông vào lệnh là kiếm tiền, nhưng điều kiện nào để kích hoạt cho hành động giao dịch của họ và họ sẽ giao dịch ở chiều hướng nào. Chúng ta muốn biết điều đó thì ngày hôm nay Sanh sẽ chia sẻ với các bạn một cái ví dụ thực tế trên thị trường vàng trong giới hạn thời gian là khoảng từ 20 phút. Rồi, mời các bạn vào thị trường cùng với Tiên Xanh ha. Ở đây thì Sanh xin phép sẽ lấy một cái ví dụ như sau. Các bạn quan sát thị trường vàng và các bạn sẽ luôn đặt câu hỏi là thị trường sẽ đi về đâu, tức là cái hướng đi của nó sẽ đi về đâu, tăng hay giảm. Thứ hai là thị trường sẽ di chuyển về cái mức giá nào, nếu nó tăng thì tăng tới giá nào. Và thứ ba là khi nào giá sẽ bắt đầu di chuyển và khi nào nó sẽ kết thúc, tức là chúng ta hỏi về yếu tố là khoảng thời gian. Thì để mà biết được điều này, chúng ta sẽ cùng nhau nghiên cứu đồ thị của giá vàng, xem một cái ví dụ thực tế mà Sanh sắp chia sẻ với bạn như sau. Vào ngày hôm qua thì Sanh có một lời hứa là sẽ làm một cái video chia sẻ cho mọi người, và đó là một cái chủ đề về thị trường vàng, cách mà Sanh sẽ phân tích cho mọi người biết được là giá sẽ đi về đâu, kịch bản sẽ như thế nào. Thì cụ thể như sau, có một bạn thì hỏi Sanh trong cái nhóm chat dành cho những người chuyên giao dịch lớn, thì anh ấy hỏi như này là có thể cho anh ấy biết về thị trường vàng và thị trường dầu được không. Thì Sanh có trả lời về thị trường dầu trước đó rồi. Thì sau đó có một cái câu hỏi mà bạn Mèo Thông Minh có hỏi là còn cạo vàng thì sao, anh nhận định ra sao. Thì Sanh có nhận định như thế này. Ở đây là một cái hình ảnh mà Sanh đưa ra cái nhận định. Bạn có thể nhìn thấy cách mà Sanh vẽ, tức là thị trường sẽ quay xuống, retest, kiểm tra lại cái vùng hỗ trợ được tạo từ trước đó, và sau đó sẽ lên vượt khỏi cái đỉnh một xíu và quay đầu xuống. Và đây là cái logic của Sanh, cách mà Sanh nhìn nhận vấn đề. Thì Sanh sẽ chỉ với các bạn cách nhìn nhận vấn đề để chúng ta hiểu được tại sao là như vậy các bạn ha. Thì Sanh mới nói thế này. Bước đầu tiên là Sanh sẽ hẹn mọi người một video chi tiết. Tối nay Sanh sẽ quay là tức là tối ngày hôm qua Sanh sẽ quay video và nói rất là chi tiết, nhưng mà vì Sanh có con nhỏ nên là tầm 8-9 giờ tối thì có những thời điểm mình rảnh và có những thời điểm thì mình lại bận chăm con, nên là không có thời gian để quay video cho nó thoải mái được. Thì sáng hôm nay Sanh mới tranh thủ là mới có 5 giờ, gần 6 giờ là mình bắt đầu dạy mình quay, bây giờ là mới có 6 giờ 5 phút thôi. Thì mình ráng mình quay cái video này để chia sẻ với các bạn ha. Thì cái logic mà Sanh muốn truyền tải lúc đó là thị trường chưa có chạy nha, lúc đó là tầm 5 giờ chiều ha, 5 giờ chiều ngày hôm qua. Thì Sanh nói là cái logic ở đây là muốn có bãi giá thì phải có cá mập tấn công, muốn có cá mập thì là phải có con mồi, mà muốn có một con mồi thì con mồi đó phải là một đám đông lớn, và nếu đó là đám đông lớn thì phải có nhiều người mua ở nhiều vị trí, và đồng nghĩa việc là có một cái lượng tiền, một cái lượng người đặt cược rất là lớn và có thể nhìn thấy được trên biểu đồ. Mà muốn đặt cược nhiều thì nó phải có những cái điều kiện để các trader ngoài kia họ đặt cược nhiều, như là xu hướng tăng mạnh, nến tăng mạnh, giá phá đỉnh và giá retest thành công. Đó là các điều kiện hậu tụ lại để mô hình bãi giá có thể xảy ra và các mập sẽ tấn công. Thì các bạn nghe những gì Sanh nói thì có thể rằng các bạn chưa hiểu lắm đúng không? Nó còn hơi mơ hồ, thì giờ Sanh xin phép sẽ hướng dẫn và chia sẻ lại như sau. Đầu tiên là Sanh giúp các bạn hình dung lại về quá trình mà giá đã di chuyển. Thì lúc đó Sanh cũng như các bạn thôi, là mình không có biết được điều gì sẽ xảy ra, và Sanh mở cho các bạn xem là cái khung thời gian nhỏ và khung thời gian mà Sanh hay giao dịch, đó là khung thời gian nhỏ, khung thời gian M30, và khung thời gian mà Sanh hay giao dịch là khung thời gian H1. Bởi vì đây là một mô hình giá di chuyển, chúng ta thấy là cái số lượng cây nến nó khá là ít, nên là Sanh phải sử dụng M30 để chúng ta có thể nhìn thấy rõ mô hình hơn. Ở thời điểm đó thì chúng ta có cái dữ liệu như thế này, mình sẽ cố gắng cho giá chạy một tí để các bạn dễ hình dung ha. Đó là như thế này. Và Sanh có nói rằng là cách di chuyển của đường giá là nó sẽ di chuyển, bước thứ nhất là nó sẽ retest, bước thứ hai là nó phải tăng trở lại, bước thứ ba là nó phải tăng vượt đỉnh, và bước cuối cùng là nó phải giảm nhanh. Và khi nó giảm thì nó giảm xuống dưới này, giảm xuống dưới hai yếu tố, một là đường hỗ trợ, hai là đường trendline ở phía trước. Đây, đường trendline. Chúng ta sẽ đánh dấu lại những cái đường này, sẽ gọi đường này đường số 1, đường số 2.
Xin gọi những người tham gia vào thị trường là người A ha. Đây là người A. Như những gì Sanh đã nói trong nhóm á, thì ở đây Sanh nói là người A, người B này. Thì Sanh cố gắng hình dung cho mọi người nè. Người A, chúng ta chỉ xét trong trường hợp là người mua thôi nha. Chỉ xét mua trước đã. Đây mình sẽ sử dụng cái phần chat tiếng Việt ha. Xét người mua. Đó, xét người mua tạm thời không xét người bán nha. Các bạn muốn biết tại sao không xét người bán không? Bởi vì trong mô hình này người bán hầu như là không xuất hiện, hoặc nếu xuất hiện đã bị loại bỏ ra khỏi trò chơi. Giá đang tăng rất là mạnh theo một đường thẳng thế này thì hầu như là người bán rất là ít, và người bán thì chỉ xuất hiện khi thị trường chạm lại đỉnh cũ và đảo chiều. Thì ta thấy rất là rõ rằng người bán thì có xuất hiện ở đây, vị trí này. Khi giá chạm lại một vùng đỉnh cũ thì người bán xuất hiện. Tuy nhiên người bán đã bị lái hết tiền. Khi họ bán xuống thì giá quanh đào lên. Nếu nó xuống bao nhiêu thì nó sẽ quanh lên bấy nhiêu. Điều này chứng minh rằng là giá vàng đã tạo đỉnh ở ngưỡng giá là 4721 và nó giảm xuống là 4963. Khoảng giá giảm là x. Xin gọi cái khoảng giá mà thị trường giảm được là x, và các bạn có thể lấy máy tính ra để tính được cái khoảng x này là bao nhiêu. Thì nếu giá giảm xuống một khoảng là x thì chúng ta sẽ đem cái hộp giảm này ta đặt lên phía trên, thì ta sẽ tính được cái khoảng x phải, nghĩa là các khoảng giá sẽ tăng lên để lấy hết tiền của những trader trong chiều hướng bán này. Nó sẽ dao động ở ngưỡng giá là 4750. Đó là cách mà Sanh tính, và Sanh đã chứng minh cho các bạn là cái phương pháp của Sanh đã dựa vào cái logic nào, và bạn thấy là nó không phải là ngẫu nhiên. Các mức giá đều có sự tính toán sẵn, và khi Sanh vẽ cái này thì bạn thấy nó hoàn toàn hợp lý và logic, đúng không ạ? Rồi thì chúng ta đã xét xong người bán và ta hiểu được là tại sao giá lại quanh lên đảo chiều tạo đỉnh ở mức giá là 4750, dao động ở khoảng vùng giá này. Thì sau khi đã diệt được người bán và không cho người bán lý do vào lệnh thì bắt đầu cho người mua. Trong đó người mua thì Sanh xét là người mua tham gia gần đây nhất, thì Sanh xét ở đây là người A tham gia vào với 3 lý do. Một là xu hướng tăng tiếp diễn, 2 là mô hình nến phá đỉnh, 3 là các bạn thấy cái gì không ạ? Đó là nè, một là xu hướng tăng tiếp diễn, là 2 này mô hình này phá đỉnh, này 3 là mô hình nến tăng mạnh. Đây không phải là tăng mạnh không mà, với 3 lý do bao gồm là xu hướng này, mô hình nến này và một cái vùng cản. Thì ở đây vị trí A người ta vào mua vì các lý do, và chúng ta đặt câu hỏi là người A tham gia vào với các cơ sở như sau nha. Một là lý do mua rõ ràng, có 3 lý do Sanh vừa kể. 2 là tâm lý của họ là FOMO. Tâm lý là FOMO bởi vì giá đang tăng trước đó rất là mạnh và hiện tại đang tăng tiếp diễn, gọi là tâm lý FOMO. Chúng ta sợ bỏ lỡ cơ hội khi giá vọt tăng mạnh, đúng không nào? Và quan trọng nhất là người A này là người có lời từ trước, có lời từ những lần mua trước. Thì giờ đây họ tái đầu tư. Khi họ tái đầu tư thì có phải họ sẽ đặt cược số tiền lớn hơn và nhiều hơn, nhờ trước đó họ có lời trong quá trình giá tăng. Trong quá trình này họ mua họ giá tăng thì họ có lời, mà có lời thì có nhiều tiền hơn thì đặt cược lớn hơn. Vậy A là người tham gia. Trong trường hợp này chúng ta đã chứng minh được là tại sao họ tham gia với các logic và lập luận rõ ràng. Giờ chúng ta sẽ xét thử thì khi nào cáp nạp sẽ tấn công. Cáp nạp tấn công là khi có nhiều người tham gia vào. Vậy nếu chỉ có một mình người A thì điều này có xảy ra hay không? Điều này có thể xảy ra nhưng xác suất sẽ thấp hơn. Xác suất sẽ cao khi nào? Xác suất cao khi chúng ta tạo ra một đám đông. Mà đám đông người chơi nha, thì nó phải có 2 yếu tố. Yếu tố thứ nhất gọi là đám đông. Đám đông là phải có từ 2 người trở lên thì mới gọi là đám đông, chứ một người đứng riêng đứng lẻ thì đâu gọi là đám đông. Số đông tức là 2 trở lên, đúng không? 2, 3, 4, 5 trở lên thì gọi là số đông. Vậy trong trường hợp này chúng ta phải định hình là phải có thêm người B nữa. Phải có một người tên là người B hoặc người C hoặc người D tham gia vào thị trường, thì lúc đó mới có điều kiện để xảy ra các mô hình cá mập nó tấn công thì lúc này mới có điều kiện cao được. Rồi giờ câu chuyện nữa thì người chơi này là phải cùng một trò chơi. Nhớ ông Sanh là người chơi này là phải dựa trên một cái logic nữa là cùng một trò chơi. Vậy cùng một trò chơi là gì? Tức là họ phải cùng chơi cái trò mua, cùng một trò chơi, cùng một thời điểm chơi và cùng một cái vùng giá để chơi. Đó. Thời điểm chơi cùng nhau. Đó. Được chưa nào? Cái vùng giá là vào cùng nhau.
thì có phải là cái chết cái hố chôn cùng nhau không ạ? Người ta nói là nguyện không cùng ngày cùng tháng cùng năm á, nhưng mà cùng thua lỗ ở một điểm. Các bạn có hai câu này đúng không ạ? Chúng ta đôi lúc là nguyện không vào cùng một điểm, một vùng giá, nhưng mà cùng bị dính SL chung một chỗ. Thị trường nó cũng vậy đó các bạn, nó sẽ cần có những cái yếu tố để tạo ra đám đông và tạo ra những người chơi cùng hướng, cùng thời điểm, cùng mức giá và cùng tính chất, tức là chúng ta đều là những người mua. Vậy hãy cùng nhau xem thử là cấu trúc của giá nó di chuyển như thế nào, thì mời các bạn theo chân của Sinh ha. Giá di chuyển lên và các bạn có thể nhìn thấy rõ ở đây đúng không nào? Thấy rõ ở đây là đã có dấu hiệu phá qua, rõ ràng đúng không nào? Phá qua đỉnh cũ và tiếp tục tăng tiếp diễn. Khi này có những người nào tham gia vào trò chơi, Sinh xin phép sẽ đề cập đến như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ xét đến người B. Người B xuất hiện mua khi giá retest lại vùng hỗ trợ. Người C xuất hiện khi giá phá qua vùng đỉnh trước đó. Vậy ta có ở đây A, B, C với các lý do. A mua theo 3 lý do lúc nãy Sinh nói, B mua theo lý do cộng thêm, đó là lý do retest, C mua với lý do cộng thêm là giá phá đỉnh cũ tăng tiếp diễn xu hướng. Vậy thì các vị trí A thì nó có 3 lý do. A thì có 3 lý do, 3 lý do. B thì có 3 lý do cộng 1, cộng với 1 như Sinh đã vừa chỉ. Anh B này là mua theo retest đó. Anh C cũng 3 lý do như anh A, 3 lý do cũng cộng 1 thêm nữa, nghĩa là anh C này mua là khi giá nó phá khỏi đỉnh cũ tăng tiếp theo xu hướng. Vậy lúc này là lúc mà cá mập sẽ tấn công, và chúng ta sẽ cần định hình là nó tấn công phải có nguyên tắc điều kiện để tham gia vào thị trường. Như Sinh đã nói trong cái phần chat á, đấy nha, Sinh đã nói trong phần này, thì khi cá mập á, nó muốn đánh sập thì nó phải có thêm người B hoặc là người C, người D nữa. Thì càng nhiều người thì cái khả năng nó đánh sập nó càng cao, còn nếu mà ít người thì nó chưa chắc sẽ tham gia. Và cái logic ở đây là chúng ta muốn có cá mập tấn công thì phải có con màu, mà con màu đây nó phải là đủ lớn, đủ hấp dẫn. Giờ Sinh hỏi các bạn nha, thợ săn đi, nếu các bạn là một thợ săn chẳng hạn, thợ săn thì chúng ta muốn đi săn đúng không, thì chúng ta phải có con màu, đúng như anh chị. Mà con màu ấy thì nó phải lớn, nó phải nhiều đúng không ạ? Nó phải nhiều, nó phải dễ. Tại sao phải như thế này? Một con màu rất là nhỏ, ví dụ các bạn đi săn, các bạn cầm một cây súng thiệt là to mà các bạn săn con chuột có tí xíu hoặc là con thỏ có tí xíu thôi thì có đáng không ạ? Đương nhiên là không. Thứ hai là các bạn đi săn cả buổi trời mà các bạn săn có 1 con 2 con có đáng không ạ? Không, chúng ta phải săn nhiều con thỏ đúng không nào? Chứ săn 1 con 2 con nó mất thời gian quá. Và thứ ba là nếu như con thỏ này mà nó không có lý do gì để đi ra ngoài, nó cứ ở trong hang thì làm sao chúng ta bắt được nó? Mặc dù chúng ta có súng, mặc dù chúng ta có công cụ đấy, nhưng mà chúng ta không thể nào bắt được, là nguyên nhân rằng nó không dễ dàng. Rồi, bạn muốn nó dễ là nó phải đi ăn, một là đi ăn, hai là đi tìm bạn tình, đúng không nào? Một là đi ăn, hai tìm bạn tình thì nó mới dễ được, nó mới chui ra được khỏi cái khu vực phòng thủ. Thì đấy là cái lý do. Và đây là cách mà các cá mập họ dụ các trader vào thị trường và buông lỏng các cái điểm phòng thủ. Khi chúng ta buông lỏng điểm phòng thủ, chúng ta bắt đầu vào mua mà nó quay đầu thôi. Đó là logic rất bình thường. Và nếu một trader hiểu được cái bản chất này thì họ sẽ biết được cái lúc nào là lúc an toàn, lúc nào là lúc rủi ro và khi nào cá mập có thể tấn công. Thì logic ở đây Sinh đã chỉ cho các bạn từ đầu cái video này cho đến bây giờ. Thì giờ nếu mà nói đi nói lại thì thực ra giá đi rất là dễ thôi, các bạn thấy chỗ này rất là dễ đúng không nào? Rất là ngon và chúng ta có nhiều người chơi. Kết quả thế nào? Khi nó lao xuống, nó lao rất là mạnh và tất cả các cơ sở vào lệnh của bạn sẽ bị thị trường nó tấn công, bao gồm một cái đường trendline bên dưới này. Nếu các bạn có cái đường trendline để hứng để vào mua thì các vị trí này sẽ bị phá vỡ. Nếu các bạn vào mua theo các vùng hỗ trợ, các vùng giá tăng tiếp diễn thì những vùng này cũng sẽ bị phá vỡ. Và câu hỏi là khi nó phá vỡ như vậy thì cách di chuyển nó như nào? Bước đầu tiên nó phải quét qua các điểm SL ngắn nè, SL các điểm mà nếu ta mua ta sẽ dừng lỗ bên dưới cái đường hỗ trợ, ta dừng lỗ bên dưới cái vùng đáy này, hoặc ta dừng lỗ bên dưới cái đường trend. Thì các điểm SL này sẽ bị quét qua. Bước đầu tiên là phải quét ha. Bước thứ hai, giá quanh sẽ về điểm hòa vốn, ta gọi là điểm hòa vốn nha, điểm cân bằng đó. Điểm hòa vốn. Và sau đó thì thả cho giá đi tự do, thì khi nó đi tự do thì nó mới có khả năng là nó giảm thêm và giảm sâu hơn nữa.
Các bạn biết tại vì sao lại cần điều này không ạ? Bởi vì nhờ cái nó cần cái SL các bạn để nó nhét tiền vào túi. Và sau đó là gì? Sau đó là cho giá quay trở về vị trí ban đầu để xóa dấu vết. Tại sao lại cần xóa dấu vết? Bởi vì trong quá trình giao dịch nhờ có sử dụng các thuật toán là một. Thứ hai là sử dụng các cái công cụ robot AI. Robot hồi xưa là các bạn biết về những công cụ như thuật toán như tần suất cao á thì nó là kinh khủng rồi, nhưng bây giờ nó được điều khiển bởi các AI nữa. Các AI này nó thông minh hơn, bởi vì AI engine á nó có hay hơn một cái như này. Xin cố gắng minh họa cho bạn ha. Hồi xưa ta đưa ra một cái thuật toán thì nó sẽ làm theo công thức của mình, nhưng cái công thức đó nó có một cái điểm yếu chí mạng là nó không linh hoạt xử lý được vấn đề và không được phép tự ý xử lý vấn đề. Đó là cái điểm yếu của AI. AI là nó phải theo công thức, nó không linh hoạt được và nó không được tự ý thay đổi. Nhưng mà các AI engine bây giờ là nó chơi theo kiểu là nó được cấp quyền để linh hoạt thay đổi, để đảm bảo cái sự tồn tại, đảm bảo cái rủi ro là thấp nhất. Thì AI được trang bị cái đó thì nó sẽ được cái cơ chế thêm là linh hoạt xử lý để đảm bảo cho cái chiến lược vào lệnh của họ với rủi ro thấp nhất. Và nếu thị trường nó xấu thì họ sẽ tìm cách để xoay sở cho giá quay trở về điểm hòa vốn ban đầu để thoát ra đó. Thì cái cách chơi của bọn nhà cái bây giờ là nó sẽ đưa cho giá quay trở về điểm hòa vốn, rồi sau đó thả ra thị trường, tức là thả cho thị trường đi đâu đi. Đấy, thì cách chơi của nó là chỉ cần lái được SL của đám đông thôi. Và bắt đầu là sau khi lái được SL rồi nó sẽ quay trở về điểm hòa vốn. Và nếu mà không có gì nha, thì trong mô hình này Sân cũng đã chỉ các bạn là hướng đi của giá đó. Thì cấu trúc này là một cấu trúc mà chúng ta thường xuyên nhìn thấy, và cách chơi của nhà cái thì nó chả có gì lạ lùng cả. Nó sẽ tìm cách để quét SL, sau đó cho về điểm hòa vốn. Và nếu mà các bạn còn ráng các bạn giữ, các bạn có ý tưởng vào lệnh loại, thì lúc đó nó mới đưa ra cái chiến lược là quanh xuống và tạo ra những cái vùng giá giảm sâu hơn để các bạn mắc sạch tiền. Bởi vì lần chơi đầu tiên các bạn thường hay đặt dừng lỗ, nhưng lần chơi thứ hai thì các bạn thường hay cá cược bằng cả tài khoản. Các bạn đã bao giờ làm điều đó chưa? Ở lần đầu tiên các bạn vào, các bạn hay đặt dừng lỗ đúng không? Lát sau thị trường nó xuống áp lực quá, các bạn dời dừng lỗ, và may quá khi chúng ta dời dừng lỗ thì giá nó quay trở về điểm hòa vốn. Điểm hòa vốn đầu tiên kia chắc là không sao, ráng thêm chút nữa để về hòa vốn luôn, để về không luôn, nhưng mà không có, chỉ giảm được một chút thua lỗ, và sau đó thì giá nó còn quanh xuống sau hơn. Thì đó là nguyên nhân ở đây chính là việc khi giá quay trở về điểm số 0 của nó, của bọn nhà cái, của bọn cá mập thì giá ra về điểm số 0 nó nằm ở đây nè, là 4725 nè. Nhưng đây không phải điểm hòa vốn của bạn, bởi vì khi bạn vào lệnh, bạn thường vào lệnh ở những cái mức giá phía trên này. Xin gọi đây là những cái mức giá các bạn vào, đây là mức giá của đám đông. Nhưng mà con cá mập thì nó tạo ra cái trò chơi này ở các vùng giá then chốt như cái trụ nè, như là mức giá là 4724, 4725 này là mức giá quan trọng, bởi vì đây là cái mức giá thị trường trước đó tạo đỉnh, thì giờ nó phải phá cái đỉnh này để nó đẩy lên. Thì nó xuất hiện ở đâu con cá mập nó xuất hiện ở 4725 để phá đỉnh. Thì giờ nó cần là phải xuất hiện ở 4725 để phá đáy, được chưa nào, để phá hỗ trợ. Thì khi nó phá như vậy thì các bạn là người thua lỗ, nhưng nó cần giá quay trở về lại mức giá là 4725 sau khi cái trò chơi này nó đã kết thúc thì nó quay về đây. Nhưng khi nó quay về đây thì các bạn chưa có về hòa vốn đâu, các bạn bảo là ráng chờ thêm chút nữa để về hòa vốn. Nên đó là cái hệ quả trong quá trình chúng ta trade. Chúng ta thấy là sau khi giá nó giảm xuống mạnh, giảm xuống sau, và chúng ta phải bị dính SL, và nếu có ai đó mà giờ SL sai hoặc là bỏ SL đi thì may mắn là giá nó có những cái dấu hiệu hồi và gần về hòa vốn luôn đấy. Có những thời điểm là nó gần về hòa vốn, nhưng mà khi các bạn ráng giữ thêm một chút nữa để nó về hòa vốn và cái lane màu xanh thì bắt đầu lại ra một cái trạng thái, đó là giá lại bắt đầu ra tự do trở lại, và các bạn bị cháy luôn tài khoản. Bởi vì cái nhịp 1 của nó là nó lấy SL, cái nhịp 2 là lấy toàn bộ số tiền đặt cược, và nhịp 3 là lấy toàn bộ cái niềm tin của bạn đặt trên thị trường này. Nên nếu cái trò chơi nó xảy ra thì chúng ta hoàn toàn có thể đoán biết được cách chơi và hướng chơi, nhưng mỗi vùng chơi sẽ có một vùng điều kiện khác nhau. Như cái đây là cái điều kiện thứ nhất mà Sanh đã vừa minh họa cho các bạn. Điều kiện thứ nhất đây là điều kiện trong quá trình mà để quét SL đám đông thì phải tạo ra một đám đông đủ lớn, và Sanh đã mô tả cái điều kiện này trong những cái chia sẻ. Và đây không phải là một cái nhóm kín hay là cái nhóm có cái yêu cầu gì đặc biệt cả, nó chỉ đơn giản là một nhóm dành những anh em trade với cái niềm đam mê. Thứ nhất là đam mê, họ có đam mê. Thứ hai là họ trade nhiều hơn những người bình thường. Những người bình thường ta trade lúc rảnh rỗi trade cho vui, còn đây là những anh em nào mà họ trade liên tục hàng ngày, và
Xin thì dành thời gian trả lời cho họ khá là nhiều, bởi vì anh em là hay hỏi lắm. Ở đây thì không phải là một cái nhóm thu phí mà lưu ý, đây cái nhóm không có thu phí gì các bạn cả, nên Xin cũng chỉ đơn giản là những người nào đam mê, những người nào yêu thích Troy và Troy nhiều thì họ sẽ họ sẽ thường có nhiều câu hỏi hơn, nên Xin dành thời gian để trả lời cho các anh em này trước, rồi sau đó cố gắng là dành thời gian để quay những cái video hướng dẫn cho những anh em khác bên ngoài cộng đồng nữa, để họ có thể là tìm hiểu tham khảo về những cái chiến lược, tư duy và cách làm của Tiên Xanh, cách nào để nhận diện ra đám đông, đúng không? Và muốn biết là giá khi nào nó giảm thì chúng ta phải xem thử là thiên thời địa lợi nhân hòa nó hội tụ đủ hay chưa. Các bạn xem một chuỗi video của Xanh, bạn sẽ thấy rằng là các yếu tố thiên thời địa lợi nhân hòa lúc nào cũng là những yếu tố nói đơn giản, nhưng mà vào thị trường nó áp dụng nó cực kỳ đúng, bởi vì bản chất của thị trường Forex đứng đằng sau luôn luôn là con người, và đã là con người thì ai cũng muốn có lợi ích, chỉ khác là cách làm khác nhau. Ví dụ người giám đốc thì họ cũng đi làm mà muốn kiếm tiền đúng không các bạn? Nhưng nếu các bạn nói rằng là bây giờ anh giám đốc đi quét rác một tháng kiếm 1 tỷ, thì Xanh nói các bạn rằng anh giám đốc đó cũng sẽ bỏ nghề đi quét rác, bởi vì cái mục đích của anh giám đốc không phải là anh thích đi làm, mà là anh thích đi kiếm tiền, bởi vì làm giám đốc thì kiếm được nhiều tiền hơn. Đấy, nếu làm một công việc khác mà kiếm nhiều tiền thì các anh giám đốc đó cũng sẽ bỏ việc mà thôi, bỏ việc đi làm cu ly. Còn các bạn cũng thế thôi, các bạn là nhân viên, các bạn đi làm cũng chỉ vì các bạn muốn kiếm được tiền. Vậy tất cả mọi người đến đây các bạn chắc là họ chưa chắc đã thích công việc đó, nhưng họ thích tiền, họ thích có lợi ích, bởi vì khi có tiền thì họ có lợi ích, mà có lợi ích thì đó mới là mục đích chính. Nhưng khác nhau là các con đường, có người đi con đường giám đốc, có người đi con đường là nhân viên. Nhưng đi con đường nhân viên thì các bạn hiểu là các bạn làm được 10 đồng thì các bạn chỉ nhận được cái giá trị là 5 đến 6 đồng thôi, còn 4 đồng kia sẽ bị bóc lột, sẽ bị mất đi. Vậy tương tự như thế, nếu các bạn làm giám đốc, các bạn hỏi là cái thằng giám đốc nó ác, nó bóc lột, thì đó là cái bản chất của ông giám đốc. Làm là phải có một cái khoản thặng dư, và cái khoản thặng dư đó đến từ cái việc là người ta làm được 10 đồng, mình trả cho họ 5 đồng 6 đồng thôi. Thì có một số người họ gọi cái đó là bóc lột. Bóc lột là bởi vì ta ăn nhiều quá, ông giám đốc ăn nhiều, nhưng mà nếu không bóc lột thì ông giám đốc ăn ít, chỉ vậy thôi. Nhưng mà cái cách ở đây là bóc lột mẫn, thằng giám đốc nó vẫn phải bóc lột từ nhân viên, khác nhau là bóc lột nhiều hay bóc lột ít. Nếu mà bóc lột mà 10 đồng bóc lột 5 đồng thì gọi là nhiều, nhưng bóc lột còn 1-2 đồng thì người ta chấp nhận được. Thì thị trường cũng thế đó, thị trường bản chất của nó sẽ là bóc lột tiền của bạn. Cái thằng mà không ngoan ở trên thị trường, cái thằng nhà cái, thằng các bạn gọi là ở phố Wall đó, thì nó không ngoan thì nó bóc lột được nhiều. Còn các bạn mà không biết thì các bạn kiểu gì cũng bị nó bóc thôi. Còn Xanh thì không hơn, nhưng Xanh chỉ đơn giản là không ngoan hơn những người kia, không ngoan hơn những trader mất tiền kia. Thì ví dụ mình làm được 10 đồng, thằng nhà cái chỉ bóc lột mình được 2 đồng thôi, còn mình nuốt được 8 đồng thì mình khác các bạn. Còn các bạn các bạn làm được 10 đồng, các bạn thị trường bị thị trường nó lột hết là 6 đồng 7 đồng, nó coi như các bạn còn đúng cái chút ác rồi, lợi nhuận thì ít mà cứ mỗi khi thua thì nhiều. Còn Xanh là các bạn thấy không, mỗi khi mình thắng nhiều, thua ít là bởi vì mình để thị trường nó bóc lột, nhưng bóc ít thôi. Mình thua lỗ nhưng thua lỗ ít thôi. Thì đó là cái logic và cách chơi của mình, là chơi khi xác suất thắng của mình cao. Còn các bạn chỉ đơn giản là chơi khi cảm xúc của các bạn dâng cao. Đó là hai điều khác nhau nha. Mình chơi là khi xác suất thắng của mình cao, còn các bạn chơi là khi xác suất thắng của các bạn dâng cao. Sorry các bạn, là khi cảm xúc của bạn dâng cao. Đấy, thì Xanh mới kêu là nếu một trader giao dịch chỉ đơn giản là khi cảm xúc họ lên cao là họ sẽ luôn luôn thua. Nhưng nếu họ chơi khi xác suất thắng họ lên cao thì họ sẽ luôn luôn là người giành chiến thắng, bởi vì xác suất là logic, còn cảm xúc chỉ là một yếu tố cảm tính mà thôi, mà nó sẽ không giúp các bạn thành công đâu. Tiên Xanh chúc các bạn sẽ là người may mắn kiếm được tiền và luôn giữ vững một cái niềm tin thị trường này chúng ta có thể làm được, chỉ là chúng ta phải làm đúng cách và chúng ta phải biết cách. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn anh chị ha. Bạn thân mến, chúng ta đều muốn kiếm tiền từ thị trường. Người ta nói muốn đi nhanh hãy đi một mình, muốn đi xa hãy đi cùng nhau. Nếu bạn cần một người đồng hành trên hành trình chinh phục thị trường tài chính đài chông gai phía trước, hãy nhấn vào phần link mô tả để tham gia vào nhóm tín hiệu giao dịch hàng ngày. Nó hoàn toàn miễn phí và không có bất kỳ khoản phí phát sinh nào. Bạn sẽ được tham gia vào cộng đồng các nhà giao dịch sâu động, mạnh mẽ và hiệu quả nhất cùng Tiên Xanh. Ngoài ra, Tiên Xanh cũng có rất nhiều phần quà bằng tiền mặt được gửi tặng đến bạn. Hãy nhấn vào phần link bên dưới để tham gia vào cộng đồng giao dịch và nhận được nhiều phần quà hấp dẫn ngay bây giờ.